Nathan ly dí ca sim Hoàng Vũ, mắng cả bố mẹ ruột, người thân đòi đưa đi bóc lịch thời gian qua, dân tình phát hiện Nathan ly ngày càng trở nên bất ổn thể hiện qua những phát ngôn trên mạng xã hội. Đỉnh điểm nhất là anh chàng này đã có lời lẽ không hay trước bệnh tình của ca sim Hoàng Vũ. Nathan ly từng là cái tên được nhiều khán giả biết đến khi hoạt động ở lĩnh vực ca hát và thời trang. Tuy nhiên, những năm gần đây, anh khiến khán giả không khỏi bất ngờ trước sự thay đổi trong tính cách. Nếu trong quá khứ, Nathan được ca ngợi là một nghệ sĩ thông minh, ăn nói khéo léo thì nay, cái tên đã gắn liền với nhiều điều tiếng. Những ngày này, Nathan Lee tiếp tục trở thành chủ đề gây bàn tán trong giới showbiz vì loạt phát ngôn thiếu chuẩn mực của mình. Trên trang cá nhân, anh không ngần ngại đưa ra những lời lẽ có phần phản cảm. Thậm chí, một số bài đăng còn nhắm đến ca sim Hoàng Vũ, người đang nhập viện vì bệnh nặng. Ngày 22 tháng 9 vừa qua, một số nghệ sĩ đã đăng bài chia buồn về ca sim. Tuy nhiên, đây là thông tin sai sự thật. Đến khi nam ca sĩ lên tiếng trấn an dư luận, khán giả mới hết hoang mang. Hồi tháng 8, cũng từng có nhiều trang đưa tin anh mất vì bạo bệnh, nhưng chính chủ đã kịp đính chính ngay sau đó. Được biết, từ khi ca sim Hoàng Vũ chia sẻ mắc bệnh viêm khớp xương hàm, sức khỏe ngày càng yếu, nghệ sĩ trong giới giải trí người thì ủng hộ về mặt tinh thần lẫn vật chất, người khác cổ vũ anh sớm khỏe mạnh. Còn Nathan Lee lại có phát ngôn gây dậy sóng, dư luận. Cụ thể, ngày 14 tháng 9, nam ca sĩ chia sẻ bài đăng ca sim Hoàng Vũ nhập viện cấp cứu, kèm dòng trạng thái em mỉa mai. Ít ngày sau, anh tiếp tục nói bóng gió ẩn ý về đồng nghiệp. Loạt bài đăng ngay lập tức nhận nhiều phẫn nộ từ công chúng, không ít người đặt câu hỏi chuyện gì đang xảy ra với chàng trai này. Đáng nói là sau vụ ca sim Hoàng Vũ, Nathan Lee vẫn không biết điểm dừng mà liên tục có nhiều bài viết, phát ngôn bất thường, chỉ trích từ người trong nước đến nhân vật quốc tế trên trang cá nhân của mình. Điều khiến dân tình bức xúc hơn là nam ca sĩ đã nhắc tên mẹ và bố ruột với lời lẽ khó nghe, thậm chí chủ đề ập người sinh ra mình, dù ông bà nhiều lần tha thứ, bỏ qua cho. Trước đó, Nathan Lee còn bị bắt gặp công khai khẩu chiến, nhắc tên nhiều đồng nghiệp mỗi khi cảm thấy không hài lòng. Trên mạng xã hội, dân tình tỏ ra ngán ngẩm vì nam ca sĩ đã quá ngông cuồng, đồng thời lên án hành vi tự tạo drama của anh. Ngoài ra, không ít khán giả cho rằng, Nathan Lee không còn đủ tư cách để được gọi là một nghệ sĩ. Bởi đây là lần hiếm hoi họ thấy người có sức ảnh hưởng, nổi tiếng công khai gọi tên cả bố mẹ và dành lời lẽ không đúng mực, đi ngược lại đạo lý. Ai rồi cũng trở thành nạn nhân của Nathan Lee, từ Cao Thái Sơn, Ngọc Trinh đến Xuân Lan, Hương Tràm, từng yêu quý giọng hát và trình độ tiếng Pháp của Nathan Lee, nhưng giờ đây không còn nhận ra anh ấy nữa, mắng nghệ sĩ mâu thuẫn với mình đã đành, có lúc còn xê ông kích cả Thích Minh Tuệ, không hiểu chuyện gì đang xảy ra với anh ta nữa, netizen bình luận. Trước làn sóng phẫn nộ từ dư luận, bà TH mẹ của Nathan Lee, chia sẻ mình là người giúp con trai trở lại nhưng tình hình không khá hơn. Tôi đã giúp Nathan Lee chống lại cuộc chiến gay go ác liệt. Tôi tưởng mình đã giúp Nathan Lee vượt qua cửa ải, nhưng con vẫn chứng nào tật nấy. Tôi không ngờ đứa con của mình giờ đây không ngại dùng lời lẽ nặng nề cho bố mẹ, bà nói. Nhiều tờ báo cũng đã đăng bài chỉ trích Nathan Lee đi quá giới hạn của một nghệ sĩ. Về vấn đề này, Tiễn Phong đã liên hệ với đại diện gia đình, người này bày tỏ nam ca sĩ cần phải đối diện với công chúng, xã hội vì những phát ngôn lệch chuẩn. Không chỉ người ngoài, Nathan Lee còn dùng lời lẽ nặng nề nhất để nói về người thân trong gia đình. Gia đình lên tiếng với mục đích để Nathan Lee nhìn nhận bản thân đang sai và phải chịu hoàn toàn trách nhiệm trước dư luận, thậm chí đối diện pháp luật, đại diện gia đình cho hay. Người này còn cho biết thêm, sẽ không can thiệp vào đời tư của nam ca sĩ. Nathan Lee đã hơn 40 tuổi và phải chịu mọi trách nhiệm trước pháp luật, đối mặt việc bị truyền thông phản ánh vì phát ngôn sai lệch.